hiểm. Thật không kinh khủng. Chi em hát kệ đi gì chứ má. Đừng chín nguồn chùm này. Ngủ đi Khoa. Ngủ giấc đi. Ở nhà bắt nhau ngủ. Vậy chứ hồi trưa giờ đúng giờ ngủ rồi đó bà. Nhỏ không bà biết là chỗ nào hả? Đi đường này thẳng rồi hả? Ở bên đường này nè. Cái đường này chạy thẳng đó, thẳng rồi. Không phải luôn, nói chung mà khó lắm. Đi vòng vòng hồi cũng gặp nó. Cái chỗ bán là máy rồi đó thấy không? Chung chợ Mỹ Bình cũng quẹo ra. Chợ Mỹ Bình chi bà? Cái hướng chợ Mỹ Bình quẹo ra.